phải nói cái này mà ăn với cái này là đúng bài luôn mấy anh chị ơi, kiểu nó thấm cực kỳ nha. Cái này em ăn rau khỏi ăn cơm luôn, không thúng là hái luôn nha mấy anh chị. Nhức nách nhất là gắn cái rau hẹ của em nha. Nói thiệt cho em đây, bao lâu rồi mấy anh chị cho ăn cái rau hẹ này, đây là nó hiếm lắm rồi đó. Mắm kho á là mình phải để trên bếp này nóng nóng nó mới ngon nha. Mắm kho với ba gọi rồi. Để đi hỏi tao ngon mày giờ á. Để đói chết luôn, thèm chết luôn. Anh chị nào cho ăn cái món này là mang lên nha, chứ ông nội thì em hối quá rồi.